ai cũng ngồi đây rồi ai đi nấu cơm. Ba đợi con một chút nhá, con đang dở công việc á. Đợi chết đói hay sao? Mà chồng cũng sắp về đó. À, dạ. Chặt đồ đi em. Nhưng mà em... Là xong thì lau cái nhà luôn đi. Nhà dơ quá rồi đó. Sao? Nhìn gì nữa? Còn chờ ai giúp mình nữa hả? Mẹ ơi. Ba ơi, mình đi dạo đi ba. Đi con. Không khí trong đi đâu đó? Ba, chị. Sao? Không chịu nổi áp lực làm dâu lần này à? Dạ, em... Nhớ ba mẹ rồi phải không? Chiều về nhà chưa con? Dạ. Tại mấy năm nay con cứ tiết công tiết việc nên ba với chị mới làm như vậy thôi. Số lần gặp lại những người yêu thương của mình càng ngày càng ít đi. Hãy trân trọng nó nha em. Alo mẹ, con nghe này. Đang làm gì đó con? À dạ, con đang về nhà ạ. Thật thế hả con? Trời ơi, tốt quá rồi. À dạ mẹ, ý con là con về nhà con ạ. À, nhà của con. Cũng tại ba mẹ nhớ các con quá. Hay là hè này mình đưa mấy nhỏ về thăm ngoại đi anh. Lâu rồi em cũng không ở gần ba mẹ. Làm được bao nhiêu đồng mà đòi về? Về bển tốn tiền vé máy bay, tiền ăn, tiền ở, rồi còn quà cáp nữa. Phụ nữ có gia đình rồi, tiết kiệm giùm cái đi. Anh không về thì em về một mình. Rồi con cái ai lo? Ba mẹ nhà cửa ai lo? Cô nên nhớ là cô lấy chồng rồi đó. Tôi lấy anh. Tôi là con dâu của ba mẹ anh. Thế còn anh là cái rễ cây à? Anh cũng là con rể của ba mẹ tôi đó. Ai cũng có người thân bên cạnh. Ba mẹ cũng chỉ có một mình em thôi. Em cũng không biết em còn bao nhiêu cơ hội để về thăm ba mẹ nữa. Anh mua quà rồi nè, đợi chiều nay con đi học về rồi anh dẫn cả nhà mình về ngoại luôn. Anh xin lỗi, anh chỉ nhớ là anh cưới em rồi mang con về cho ba mẹ anh, mà anh quên đi là anh cũng là chồng, là con của ba mẹ em nữa. Anh xin lỗi vì đã không nghĩ cho em nhiều. Cảm ơn anh. Vài năm trước mẹ vẫn thấy con đùa vui trước sân. Mẹ ơi. Thế mà giờ đây con lớn nhanh sao? Riết rồi già lú lẫn hay sao á? Lúc nào cũng nghe tiếng nhăn nhẵn của Lăng Anh kêu bên tai á. Mẹ ơi. Con ơi. Mẹ ơi, con về rồi. Mẹ cũng quen dần quên ước mơ của mẹ. Con dễ thiệt lẽ con. Mẹ
Giả sử một năm về nhà với ba mẹ một lần, liệu chúng ta còn bao nhiêu năm nữa? Ngoài kia thế giới bao la rộng.